chào mọi người. Hôm nay hãy cùng Hòa ăn các món chân gà nhá. Hôm trước chúng ta ăn ốc xào rồi, ốc xào Thái Nguyên nó rất là đặc biệt và nhà Hòa làm, cao quán làm nó lại càng đặc biệt, càng thơm ngon nữa. Và hôm nay chúng ta sẽ ăn những cái món tiếp theo là những cái món chân gà, cũng là những cái món cực kỳ được ưa thích tại đây. Rất nhiều món chân gà luôn, đều là chế biến từ chân gà tươi, đặt buổi sáng tại các lò và đến chúng ta làm sạch và sơ chế và ăn trong ngày. Tôi rất là thích món chân gà. Đầu tiên chúng ta thử nhé. Đây là món chân gà sốt chua ngọt nha. Chân gà sốt chua ngọt, không phải xào, nó khác hẳn nhau vì cái sốt này chúng ta làm trước. Chân gà sốt chua ngọt. Cái sốt này làm rất là kỳ công nha. Chân gà thơm cay. Tất cả những cái màu này, những cái màu đỏ này là do sốt, nước sốt và do tương ớt, hoàn toàn không có phẩm màu. Vị nó chua cay mặn ngọt, thơm. Ăn nó lại rất là giòn. Món này cực kỳ đắt hàng. Chúng ta hãy thử đến món chân gà chiên nhá. Đây là chấm chân gà chiên cũng rất là đơn giản thôi. Tương ớt này, hạt tiêu, thêm một chút súp, lá chanh, vắt nước cốt vào. Ở đấy chúng ta trộn đều lên. Đây là món chân gà rút xương chiên giòn. Bên trong là chân rút xương, bên ngoài được bọc lớp bột chiên giòn rất là thơm, rất là giòn. Ngon cực kỳ. Món này ấy, ai thích ăn chân gà nhưng mà không thích phải gặm xương thì ăn món này rất là ngon. Cầm chén thôi. Chân gà rút xương, ngoài cái món chiên giòn thì ở cao quán còn có nộm chân gà, ăn cũng rất thơm ngon giòn. Được rồi. Mình là một tín đồ của các loại chân gà và chân vịt. Dính đến chân là thích ăn rồi. Đây là món chân gà chiên giòn. Đây là chân gà để nguyên xương, tẩm ướp lên, sau đó là chiên trực tiếp. Ngon cực.
Những cái món đồ chiên này ra là phải ăn nóng ngay, rất là giòn. Đây là món chân gà xào xả ớt này. Chân gà xào xả ớt. Nhà mình có 6 loại, 6 món được làm từ chân gà, là chân gà xào xả ớt, chân gà sốt chua ngọt, chân gà chiên, chân gà rút xương chiên giòn, chân gà ngâm giấm xả ớt, và còn một món là nộm chân gà. Cay quá. Nó thơm cái vị xả ớt. Mùa đông hoặc trời mưa hơi se lạnh, được ăn một đĩa chân gà xào là ấm nóng hết cả người. Cay quá. Ai ăn cay được rất là ngon luôn. Đây là món chân gà ngâm giấm xả ớt. Ngâm thôi nha. Cái vị của nó chỉ đậm đà hơn chân gà luộc một tí thôi. Và ta chấm với là súp chanh. Cực kỳ ngon.